Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Chúng ta tiếp tục cập nhật pre-KVK sau cái giai đoạn luyện lính của map KVK Địa Ngục nha anh em. Thì đây chính là cái kết quả sau khi kết thúc giai đoạn luyện lính. Hai cha con Mr. Hope White Lion hiện tại đang có điểm số là 920 điểm đồng đều luôn. Mình nghĩ thì đây không phải là một cái tình cờ đúng không? Có lẽ là chủ của hai cái tài khoản này đã quyết định là luyện lên cho số power nó bằng nhau. Tuy nhiên nếu mà nhìn vào cái điểm số này ấy, thì có lẽ là Mr. Hope và White Lion cũng không đạt được 3 tỷ sức mạnh rồi anh em ạ. Mặc dù đã tuyên bố là sẽ đạt 3 tỷ sức mạnh, và sáng nay 6 giờ sáng Việt Nam ấy thì mình thấy rất nhiều anh em Việt Nam cũng ngồi hóng luôn. Và đương nhiên là tôi cũng hóng anh em. Lúc đấy thì mình thấy kiểu đang khoảng 6 giờ hơn rồi, 6 giờ 20, chắc phải 6 rưỡi quá, 6 rưỡi sáng ấy. Mình mới mở YouTube mình vào thì vẫn thấy cái livestream đấy. Tuy nhiên thì mình thấy không phát, nên là khả năng cao là hai bot Nga đã quyết định là không up lên 3 tỷ sức mạnh. Thì lý do tại sao lại không tăng lên 3 tỷ sức mạnh thì thật sự mình cũng không biết. Tại vì mình không có ở trong tài khoản của hai cha con bot Nga. Nhưng mà như mình đã nói ở cái video từ cái ngày luyện lính đầu tiên ấy, đó là cái game Ra Kingdom này mỗi ngày nó sẽ giới hạn các bạn nạp ở một cái mức độ nhất định thôi, chứ không phải là các bạn có bao nhiêu tiền các bạn thích là các bạn nạp vào được hết. Một số bạn có nói với mình á, hai cha con này là giống kiểu khách VIP của game đúng không, kiểu xỉ bán lẻ đó, thì có thể nhắn tin với Lilith để xin ưu tiên, tức là nạp vượt cái mốc giới hạn này. Nhưng mà mình cũng phải trả lời các bạn ấy, đó là đúng là hai cha con bot Nga là hai người chơi nạp rất nhiều tiền. Tuy nhiên ở dưới hai cha con bot Nga, Attiloy, Prodigo rồi rất nhiều người chơi phía 1960, chứ đâu phải là có mỗi hai cha con bot Nga đâu. Nên là nếu mà ưu tiên một mình cho Mr. Hope và White Lion ấy, thì có lẽ cũng hơi khó cho phía Lilith thật. Nên là lý do tại sao hai cha con bot Nga không lên 3B pound nữa thì mình cũng không chắc. Đấy, cũng có thể là không muốn lên 3B pound, kiểu tốn cái tăng tốc ấy, để cái tăng tốc đấy vào KVK chữa lính thì ngon hơn. Hơi buồn một chút đúng không? Bởi vì chúng ta đã hy vọng là hai cha con bot Nga có thể vượt qua cái mức 3 tỷ sức mạnh. Nhưng mà với sức mạnh hiện tại là khoảng 2 tỷ 6, gần 2 tỷ 7 nhá, cũng là cái con số sức mạnh cực kỳ lớn rồi anh em ạ, cực kỳ khủng khiếp luôn. Và hy vọng là hai cha con bot Nga có thể xả lính để đánh cái KVK này. Mình không biết là sẽ đánh xuống bao nhiêu triệu pound, nhưng mà tôi nghĩ là nếu mà all in ấy thì có khi phải xuống dưới 2 tỷ pound. Đây, cho sang xem đúng lúc mà White Lion cũng đang đi farm các bạn. Bot thì cũng phải đi farm tài nguyên giống người bình thường thôi. Hai tài khoản này hiện tại còn chưa vượt cái ngưỡng là 2 tỷ 7 sức mạnh, vẫn còn cách 3 tỷ sức mạnh tới 300 triệu sức mạnh trên một tài khoản, là khoảng cách quá lớn anh em. Rồi quay trở lại với top pre-KVK nhá. Thì tối qua ấy đã có một cái pha luyện lính rất bất ngờ từ phía 1093. Không nghĩ là 1093 sẽ luyện được nhiều điểm như vậy luôn. Hiện tại các bạn sẽ xem cái top 1, 2, 3 về xếp hạng vương quốc thì 1960 đã có số điểm lên tới là 5 tỷ 861 triệu điểm rồi. Top 2 là 2377 với 4 tỷ 514 triệu điểm. Và top 3 là 1093 với 3 tỷ điểm. Cách biệt cực kỳ lớn so với top 4 luôn. Top 4 thì chỉ có 744 triệu của 365. Như vậy là gấp đâu đó khoảng 4 lần cái top 4. Thì đặc điểm của người chơi phía 1093 ấy, đó là họ có cái lượng sức mạnh rất là thấp, chỉ khoảng 70, 80 triệu, 90 triệu sức mạnh thôi. Và với khoảng sức mạnh như vậy ấy, thì dù họ có nạp bao nhiêu tiền mà vào KVK họ không tăng sức mạnh lên thì họ cũng sẽ không đủ lính để mang ra đánh đồng. Nó đánh 1-2 phát là các bạn đã bị mất cái lượng lính ở ngoài rồi, là bắt đầu phải chữa lính rồi. Hôm trước mình có từng làm một video nói về cái ngưỡng sức mạnh sung sướng của tựa game này. Có nghĩa là để các bạn đánh sướng, đánh thoải mái Ra Kingdom á, thì mình nghĩ là phải tầm trên 100 đến 120 triệu sức mạnh thì mới đủ lính để đánh thoải mái nhá. Nên là hôm qua có lẽ là cái dàn người chơi 1093 ấy, họ đã luyện mỗi tài khoản một ít lính và cái lượng điểm họ nhận được cũng rất là lớn. Tuy nhiên bây giờ là sang cái giai đoạn 3 rồi. Rất nhiều bạn nói là ở cái giai đoạn 3 này thì 1093 là cái giai đoạn mà họ sẽ làm bố ở các kingdom khác. Bởi vì đây là cái giai đoạn mà rally, cái pháo đài đội quân cướp bóc, và càng nhiều người chơi rally ấy thì người ta sẽ càng nhận được nhiều điểm ở giai đoạn này. Nhưng mà dựa trên những gì mình theo dõi từ sáng đến giờ ấy thì mình thấy là 1093 cũng không có tăng điểm quá nhiều. Ở đây thì cũng có thể là 1093 họ là kingdom quốc tế, nên là cái giờ Việt Nam đúng không, từ sáng đến tối giờ Việt Nam thì bên họ đang là nửa đêm, thì có thể là họ sẽ không có active nhiều. Thì có thể là trong tối nay đúng không, tầm khoảng 11 giờ tối Việt Nam đến 7 giờ sáng ngày mai, cũng là cái giờ mà hôm qua họ luyện lính ấy, thì có thể là họ sẽ
đánh để tăng cái điểm pháo đài. Nhưng mà mình thấy khoảng cách ở đây rất là lớn, 1,5 tỷ điểm cơ. Nếu mà vượt được thì tôi nghĩ là khủng quá, nên là có lẽ là 1093 sẽ cầm cái vị trí top 3 thôi. Ngoài ra ở dưới này ấy, thì cũng phải nói là chúng ta cũng có một cái cạnh tranh rất là thú vị, đó là cạnh tranh để lấy cái top 5. Top 5 thì sẽ tăng cái tốc độ hành quân thì nó sẽ ngon hơn cái top 4 nhá. Top 4 thì tăng tốc độ huấn luyện, nhưng mà người ta luyện lính ở cái giai đoạn này rồi đúng không? Vào KVK thì huấn luyện chỉ để các bạn làm kiểu nhiệm vụ thành lũy, tiết kiệm được một ít lính, nhưng mà cái tốc độ hành quân 3% này rõ ràng nó sẽ thực tế hơn trên open field đúng không? Cái top 1, 2, 3 tăng thiệt hại các bạn đánh đồng khỏe hơn, top 5 tăng tốc độ chạy cũng giúp các bạn đánh đồng khỏe hơn hoặc là rút lui nhanh hơn. Thì ở phía dưới này ấy, thì 3 Kingdom đó là 365, 606 và 2975 thì cùng một phe mà. Thì hiện tại là 1606 đang ăn được cái top 5 rồi. Tuy nhiên thì ở ngay dưới phía dưới là top 6 ấy, 1473 là bên phía trại địch của bên mình, thì họ đang có điểm số là 505 triệu điểm, nên là cũng cần hết sức chú ý đúng không? 1606 chỉ cần giữ khoảng cách điểm số với 1473 để lấy top 5 là được. Còn dưới này thì 2975 nhìn chung cũng là một cái kingdom yếu ở trong cái cụm này, nên là sẽ chỉ lấy cái top dưới thôi. Tăng kinh nghiệm chỉ huy ấy, lấy tốc độ nghiên cứu nữa anh em, vào nghiên cứu pha lê cho đỡ tốn tăng tốc. Xem thêm về cái điểm cá nhân ấy, thì dưới này chúng ta có bot Picky Peanut của 2975 đã tăng tới là 169 triệu điểm này. Tiếp đó chúng ta có God Rider của 1093 thì tăng tới là 165 triệu điểm nhá. 1093 rất là ít nick bao to, và đây là một trong những nick bao to nhất phía 1093, hình như là to nhất đấy. Nick này thì trước ở 2100 chung với lại Captain Rách Rách đúng không? Sau đó là bay sang phía 1093. Tuy nhiên thì Captain Rách Rách hình như nghỉ game rồi hay sao ấy, không thấy xuất hiện nữa. Đó. Đợt vừa rồi hình như là 1093 có cái ông Legend FF cũng nghỉ rồi. Đây chúng ta có bot Minh Tâm là cũng đã luyện lên 78 triệu điểm này. Đó, đa số thì cái bảng xếp hạng này hiện tại vẫn là của phía 1960 thôi anh em nhá. Nhưng 1960 các bạn thấy là họ cầm top rất là nhiều. Sau đó là đến 2377 và 1093. Bây giờ mới nhìn kỹ những bảng xếp hạng này hình như không được mấy nick của 1606 nhỉ. Cảm giác như 1606, 1365 ấy, họ cũng không có luyện mấy anh em. Đặc biệt là phía 1365 nha. Điều này khiến cho mình cũng đang hơi có một chút lo lắng, khi mà nhìn trong cái top tăng sức mạnh này thì không thấy 1365 đâu. Hy vọng nhá, hy vọng là họ không luyện lính, họ để tăng tốc vào KVK xả ra đánh cho sướng. Tại vì 1365 thì power khá là to. Rồi và bây giờ chúng ta sẽ cùng lượn qua cái group quốc tế của game để xem là cộng đồng thế giới đang bàn tán như thế nào về cái cụm KVK địa ngục này sau khi kết thúc cái giai đoạn 2. Đầu tiên có một cái bài viết đó là GV77 với gần 26 tỷ pound, trong khi cái liên minh thứ hai của họ ấy có 20 cầu thủ hơn 100 triệu, 60 GT không có và sẽ không có cơ hội. Wow. Cái bài viết này đang ngầm khẳng định là 2377 chắc chắn sẽ giành chiến thắng trong trận chiến với phía 1960. Các bạn cũng có thể thấy cái hình này thì 2377 pound rất to, 25 tỷ 800 triệu với quà liên minh là quà cấp 49. Còn ở cái hình tiếp theo thì đây là cái hình chụp ở liên minh phụ là AO77 thì vẫn rất nhiều người chơi có lượng sức mạnh lớn nha anh em. Thậm chí nick R5 sức mạnh lên tới là 127 triệu này. Thì theo như mình nghe ngóng được ở phía 2377 ấy là do họ có nhiều người chơi. Và đương nhiên thì cái liên minh chính ấy sẽ là cái liên minh mà được hit rương nhiều nhất rồi, nên là sẽ phải luân phiên để tất cả mọi người cùng được hit rương ở trong phía GV77. Thành ra là GV sẽ có cái lượng người chơi cực kỳ đông, nhưng mà cũng không có gì đảm bảo là có thể giành chiến thắng trước 1960 nhá. Cái bài viết này tôi nghĩ là đang hơi chủ quan quá. Mặc dù mình cũng muốn 2377 chiến thắng nhưng mà cũng phải thực tế đúng không? Mình nghĩ là nếu mà 2377 mà có thắng được thì thật sự là cũng phải cực kỳ cố gắng anh em. Chưa gì ông này đã bình luận cho cái bài viết ở trên, đó là bạn đã bao giờ làm cái bài test EQ chưa? Ý nói là ông viết bài này EQ thấp. Rồi dưới này chúng ta có thêm một bài viết nữa, đó là chúc mừng 1960 đã giữ ngôi vị cao nhất và cha con đã trở thành cầu thủ số 1 trong trận đấu với sức mạnh là 2,69 tỷ. Mong chờ một KVK thú vị. Thì cái đây là cái top 3 KVK thì mình mới cho anh em xem rồi. Tiếp đó ở dưới này thì mình sẽ xem còn bài viết nào nữa không. Đây dưới này chúng ta có một cái bức hình về cái map KVK này nhá anh em. Thì mình sẽ phóng to lên để cho anh em xem. Thì các bạn có thể thấy là về mức quà, cụm này toàn liên minh nạp nhiều thôi. 960 quà 50 này, 2377 quà 49, rồi 1365 quà 47, ui, 93T quà 46 này, 93X quà 43. Các bạn thấy 1093 mạnh chưa? 606 quà 42 này, bên mình thì 2975 quà 37. Trên này thì 1473 quà 38,
2941 quà 32 và 1814 là quà 36. Là tất cả kingdom cụm này đều rất mạnh ha. Và cái cánh góc trên bên phải ấy, mình cũng đánh giá rất là cao ba kingdom này nhá. Các bạn thấy là tổng cái lượng power của họ rất là lớn. Sương ở đây mình cộng nó khoảng 36 tỷ sức mạnh rồi các bạn. Nên là họ sẽ có lợi thế rất là lớn về người chơi. Đó, có lợi thế về người chơi kết hợp với bộ não sử dụng của phía 1093 nữa thì đây chắc chắn là một cái đối thủ không thể xem thường nha anh em. Các bạn cũng có thể theo dõi ở đây luôn là cái đồng minh của map này, nếu các bạn chưa biết thì sẽ là 3 trên đánh với 3 dưới nhá. Ngoài ra thì cái map Olin này thì nó đánh nhau cũng rất là nhiều. Mở đèo 4 đánh này, tức là mở đèo 4 thì bên mình không đánh, nhưng mà hai cánh này sẽ đánh. Đó, đèo 4. Tiếp đó là mở đèo 5 là đánh một pha nữa và mở đèo 6 là đánh tiếp. Nó nói chung là map này đánh nhau cực kỳ nhiều nha anh em. 4 5 6 luôn. Rồi tiếp tục dưới này thì có một cái bức hình chôn 33 các bạn. Mình sẽ tạm dịch ở trong cái bức hình này, đó là 33 gọi đang đứng trong một góc ở trong một cái bữa tiệc đúng không? Đó là họ không biết rằng tôi là người đạt 1 tỷ sức mạnh đầu tiên, với một cái vẻ mặt khá là buồn. Trong khi đó thì Mr. Hope và White Lion đang nhảy với trông có vẻ là hai cô gái. Bức hình này thì trông cũng khá là tếu và lượng tương tác rất là lớn. Mình thấy cũng hơi khổ cho 33 thật. Tại vì đối với mình thì 33 vẫn là một người rất chịu chi, rất chiến. Đương nhiên là những người mà chịu chi thì họ sẽ có cái tôi và cái tính cách nó rất là cao đúng không? Rất kiểu bộc chộp, bộc trực kiểu vậy đi. Thì ở đây 33 bị chôn hơi nặng. Nhưng mà lần này 33 bên mình anh em, mà không phải là chỉ một nick 33 bên mình nhá, có tới 3 nick của 33 ở phía bên mình các bạn. Không biết là liệu có ăn được không. Rồi tiếp nữa thì mình có thấy một cái bức hình của một người chơi có bình luận, mình sẽ tạm dịch sang tiếng Việt. Đó là Mr. Hope và White Lion sẽ tăng lên 3 tỷ sức mạnh trong vài giờ. Vậy nên đừng quá là hưng phấn và hãy nhớ rằng MGE kết thúc hôm nay. Vậy nên vẫn sẽ có những người chơi không thể tăng cái lượng sức mạnh của họ. Chỗ này thì dịch là sức mạnh cho đến khi cái sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất. Thì có lẽ là cái bình luận này đang muốn nói ý là lý do tại sao Mr. Hope, White Lion và 2377 chưa tăng lên cái vị trí top 1. Nhưng mà thực tế thì cũng không tăng được anh em. Thực tế là 960 họ vẫn là một cái quá quái vật trong game này rồi đúng không? Cách biệt với 2377 rất là lớn. Đây dưới này thì mình thấy có một bức hình hồi sáng. Thì hồi sáng mình cũng ngồi chờ cái này các bạn. Mình chờ đâu đấy khoảng tầm 5 phút gì đó thì toàn anh em tiếng Việt bình luận thôi. Các bạn thấy là 288 người ngồi chờ Mr. Hope và White Lion tăng cái lượng sức mạnh lên 3 tỷ sức mạnh. Nhưng mà cái buổi livestream này đã không bao giờ được diễn ra. Mình thấy là trong ngày hôm qua ấy, Mr. Hope và White Lion cũng có tăng loanh quanh mỗi lần khoảng 50 triệu sức mạnh. Nhưng mà tăng cũng khá là chậm, chắc là kiểu không biết là luyện game hay luyện tăng tốc. Nhưng hôm qua cũng có tăng sức mạnh rồi. Mình đã tưởng là họ đã thật sự nạp được game. Sau đó họ chờ đến cái buổi sáng ấy, 6 giờ sáng họ úp lên 3 tỷ pound cơ. Nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa úp nhá. Dưới này mình thấy một bài viết cũng khá là thú vị. Đó là chúng ta đang nhìn thấy 60 GT Pride. Đó, mặc dù chúng ta đã nghĩ là nó đã kết thúc rồi. Thứ nhất là cái từ Pride này trong game này ấy, nhiều bot hay sử dụng để chỉ cái giai đoạn gọi là mạnh nhất của cái liên minh của người chơi đó, đúng không? Giống như kiểu tướng trong game ấy, các bạn có SCPO này, rồi SCPO Pride. Thì SCPO Pride là để kể về cái giai đoạn mà vị tướng đó mạnh nhất. Thì 60 GT ấy, ngày xưa rất là mạnh đúng không? Cho đến khi mà king của 1960 giai đoạn đó là ông Bot Vịt nghỉ game. Thì sau đó rất nhiều người bảo là thời của 960 kết thúc rồi, 960 không còn cái gì nữa đâu. Thì sau đó chúng ta có Leopard đứng lên gồng gánh và dẫn dắt 1960 đến với rất nhiều chiến thắng và thêm nhiều cái lần vô địch All nữa. Và sau đó thì Leopard cũng nghỉ game. Thật sự là đến khi mà Leopard nghỉ game ấy, và cũng có một số bot bay của 1960 ấy, mình cũng đã nghĩ là chắc thời kỳ hoàng kim của 1960 cũng kết thúc rồi. Nhưng mà hiện tại thì các bạn đang thấy 1960 vẫn rất mạnh, thậm chí còn mạnh hơn cả so với thời của bot Vịt và bot Leopard. Sau Vịt với Leopard hiện tại chúng ta đang có những bot như là Prodigo này hoặc là Attiloy sau khi bay khỏi 1960 ấy, rồi lại quay ngược về 1960 tiếp, đang tiếp tục gồng gánh và chèo lái cái con thuyền, mình phải gọi là cái du thuyền chứ không phải là con thuyền nhỏ các bạn, một cái du thuyền, một cái chiến hạm mang tên 60 GT đến với nhiều chiến thắng hơn nữa. Nhưng mà tôi hy vọng là lần này thì sẽ gặp một tảng băng trôi đúng không? Giống kiểu Titanic gặp tảng băng, húc phải tảng băng, nhiều khi băng nhỏ nhỏ thôi nhưng mà có thể khiến chìm thuyền. Đó, dù sao ở đây các bạn cũng thấy là cũng có một lần thất bại của 60 GT. Điều này cho thấy là không phải là 60 GT là không thể đánh bại đúng không? Tài nguyên của họ cũng có giới hạn thôi, tăng tốc của họ cũng có giới hạn. Lần KVK địa ngục này sẽ là lần thử cái giới hạn của tất cả kingdom ở trong cụm này luôn. 1960 cũng đã từng thua cuộc, điều đó chứng minh là
không có gì là vô hạn trong tựa game này cả. 2377 từ khi có hai cha con boss Nga về, họ chưa từng biết mùi thua KVK là gì, thì lần này họ sẽ gặp một cái ông vua thật sự của cái tựa game này. Một cái thách thức có thể nói là không một ai trong cái tựa game Ra Kingdom này, đó chỉ các bạn biết chơi Ra Kingdom thôi, là các bạn đều biết 1960 không phải là thứ để đùa anh em. Họ thật sự là một con quái vật trong tựa game này. Và cái lần KVK này, cái lần pre KVK này vẫn đang thể hiện họ đang cực kỳ mạnh mẽ nha anh em. Rồi, video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn theo dõi hết video nha. Thì cái dàn ban này mình nghĩ cũng chủ yếu là rally pháo đài thôi, sẽ không có cái sự đột biến quá nhiều. Ngày kia là sẽ bắt đầu vào map KVK và chúng ta sẽ bắt đầu kéo man farm game mỏ 3 nhá. Cảm ơn các bạn theo dõi hết video. Nếu anh em không muốn bỏ lỡ những cái nội dung mới nhất về tựa game Ra Kingdom thì có thể ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình làm nhiều video hơn nữa. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Yeah, I'm Bye bye. about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in it.